Chậm nhá, em đang đứng em gì á? Em đứng đây chờ người yêu ạ. Chờ người yêu à? Vâng. Vậy anh có thử thách cho em nhá. Không nói gì ở mic và nhận 50k. Được. Được á? Em tên là gì? Bố mình là Tượng, không trả lời được. Tối đi chơi với anh không? Khi người yêu em đến kìa. Có phải người yêu em mặc áo đen đúng không? Xong rồi đi đi xe máy đúng không? Mà còn không loe mới đi một đôi giày đen đúng không? Xong còn đeo túi đúng không? Anh mà. Thế sao lại cưới? Eo ơi, trông con gái ra bờ chạch là đấy. Hỏi sao không trả lời bây giờ? Kiểu thế kiểu như nào? Em thích anh đúng không? Thích thì người ta phải nói ấy chứ. Sao lại không? Thế là lấy thưởng nhé. Đây, 5.000 nhé. Lấy 5.000 thôi đúng không? Có lấy thêm không? Tham lam đấy. Đây. Ơ, không cảm ơn à? Kiểu đâu ấy? Hả? Là như nào? Kiểu đâu ấy? Bên người ta đưa cho 50k xong rồi không nói gì để không cảm ơn. Ok, game kết thúc rồi đấy nhá. Em có thể nói được đấy. Em cảm ơn ạ. Không nói gì mà mic là nhận 50k. Có chơi không? Bố mình là Tượng, không trả lời được. Có lấy 50k không nhỉ? Có lấy 50k ra đâu? Biết được để cho người khác này. Thế tối đi chơi với anh nhá. Cầm 50k xong tối đi chơi với anh nhá. Không được đâu sói à. Thích anh đúng không? Tôi nhận thưởng nhá. Có lấy tiền không? Có lấy 50k lấy 100k. Lấy 10.000 nữa á? Sao lấy 10.000 nữa? À, được rồi, anh có 10.000. Ok. Có lấy thật không? Chắc chắn nhá, không được hối hận nhá. Không cảm ơn à? Ok, cảm ơn em nhé. Đừng nói được rồi đấy. Cảm ơn anh. Không nói gì mà mic và nhận 50k. Em có chơi không? Chơi à? Chắc chắn không? Nhìn nam sinh này chắc chưa có người yêu nhỉ? Chưa có người yêu. Thế yêu anh không? Không được đâu sói à. Wow. Thế tối đi chơi nhá. Tối để cho anh mời bữa tối đi ăn tối nhé. Bây giờ tối anh phải mời bữa tối đi ăn tối chứ. Ố vậy thì con. Chính này còn gì cơ. Bây giờ đứng đây một mình thì anh ra mời em đi ăn tối. Sao như nào? Thế như nào mới chịu? 1 triệu nhá. Hay 100k. Lấy 50k lấy 100k. À 10.000 nữa á? Đơn giản mà. Nào đây. Đây. Mình và em 2/5 cây. Bao nhiêu? Ô, chê à? Chê đúng không? Thế có lấy 5.000 nữa không? Ủa? Sao lấy nhiều đấy? Sao con gái ai cũng lấy nhiều như thế? Đây cầm 6.000 chắc là đủ 1 giờ nhà nghỉ đúng không? Người điên à? Đi nhỉ? Không cảm ơn à? Hả? Ơ kìa? Ảo thật đấy. Không có gì ở mic còn nhận 50k em chơi không? Hả? Chưa nghe có rõ câu hỏi. Không nói gì ở mic còn nhận 50k em chơi không? Không nói gì ở mic, nhận 50k. Đúng rồi. Chơi. Chơi đúng không? Chắc chắn chưa? Chắc chắn. Em biết em xài đâu không? Không á? Nhưng mà em nói rồi đấy. À ừ nhỉ. Thì tài em chứ không phải tài anh nhá. Không phải đâu. Em chọn mà. Không phải. Không phải. Không phải. Tại duyên chúng ta không đủ đấy. Anh không bao giờ chơi thì em không nói gì ở mic thì anh sẽ tặng em 50k. Em chơi không? Chơi thật không? Đã bắt đầu đâu? Đùa tao à? Em có người yêu chưa? Có rồi á. Bây giờ bọn em yêu xong thì em bảo anh đợi. Thế em có lấy thưởng không? Em lấy 50 hay lấy 100? 50 hay lấy 100 phải nói chứ. Sao lại tùy tâm? Thế bây giờ có lấy thưởng không? Lấy thưởng á? Thật không? Em... Cái gì cơ? Cái gì? Em xin á. Thế là em xin là có thưởng không? Có thưởng à? Đây có thưởng ở đây. Thế có lấy không? Không sao bây giờ nói được rồi, đằng áo không còn thưởng nữa. Bây giờ nói được rồi, con đằng áo không còn thưởng nữa. Em tự dưng nó bị quen ý anh. Thế là vâng, ai cho cũng em xin.
Cũng xin à? Thì đúng rồi, người ta cho mình mà mình phải xin chứ. À ok. Thế tí là được thưởng luôn mà. Không có gì mà Mick nhận 50k có chơi không? Có chơi không? Thật không? Chơi không phải nói chứ. Không chơi à? Thế tí chơi không? Đấy, con gái không có gì là đồng ý rồi đấy. Thế tí về nhà tớ chơi nhá. Đi về nhà tớ chơi xong sáng mai về nhá. Ừ á. Thế lấy thưởng không? Lấy thưởng à? Thật không? Đây. Thưởng. 1.000 nó hơi rách một tí nhưng mà chắc là vẫn tiêu được. Đúng không? 1.000 nó hơi rách cái tí mà tiêu được. Ok không? Đồng ý đúng không? Lấy tờ này đúng không? Không được hối hận nhá. Tiền không cảm ơn à? Nhưng mà tờ đấy hơi to quá không? Không to. Vừa đủ không? Đây. Ok chưa? Chưa đấy cảm ơn đâu. Chưa nghe câu cảm ơn. Không nói gì mà nhận 50k. Tối chơi không? Chắc chắn không? Thật đấy. Thật không? Không được hối hận nhá. Ngày tí đi chơi nhá. Xong rồi tớ đưa cậu đi luôn nhá. Còn kề bản cậu. Ok. Không có gì là đồng ý thôi, con gái không có gì là đồng ý mà. Có cho bạn cậu đây không? Không thì đưa đi chơi nhá. Đấy bỏ bạn mà. Thấy chưa? Cho người bỏ bạn mà. Bây giờ lấy thưởng nhá. Con lấy thưởng không? Đây, thưởng cậu đây. Sao? Đúng không? Có đúng thưởng không? Đây. Đúng giờ đúng 50.000 chưa? Không nhận tiền tao không cảm ơn, chán rồi đấy. Không có gì mà Mick và nhận 50k mà chơi không? Chắc chắn không? Không đấu hơn nhé. Thế bạn có người yêu chưa? Chưa. Chưa người yêu. Thế có chồng rồi à? Nói chung có chồng thì có chồng mà chưa có người yêu thì chắc là mình vẫn còn cơ hội đúng không? Thế là cần tính trước hay là kỹ năng? Hai cái tham lam ấy. Các phụ nữ tham lam như thế. Nhưng mà bạn thua đấy. Thua mà. Thật. Thế có lấy thưởng không? Có. Nhưng mà thua sao lấy thưởng được? Đây nhá, phần thưởng nha. Ok chưa? Không lấy thưởng không cảm ơn à? Không lấy nữa à? Đây mà.